chim câu tần ngải cứu làm theo cách này, thịt mềm ngọt, hạt sen chín bùi, thuốc bắc thơm mà không quá nồng. Xem hết video, mình sẽ chia sẻ cách chuẩn bị và xếp nguyên liệu để chim chín mềm, giữ được vị ngọt tự nhiên. Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm món chim bồ câu tần ngải cứu, hạt sen và thuốc bắc. Trước tiên mình ra vườn hái một ít ngải cứu. Nên chọn phần ngọn non, lá còn xanh để khi tần, ngải cứu mềm, thơm và không bị đắng gắt. Đây là vườn ngải cứu nhà mình, trồng rất tươi, tốt và đảm bảo an toàn, đúng vị. Nguyên liệu đầu tiên gồm có 2 con chim bồ câu đã làm sạch, trọng lượng khoảng 600g. Tiếp theo là 20g nấm hương và 25g thuốc bắc. Mình chuẩn bị thêm 150g ngải cứu và 100g hạt sen. Cuối cùng là một củ cà rốt. Phần gia vị có thể điều chỉnh tùy theo khẩu vị của từng gia đình. Thịt chim bồ câu vốn đã có vị ngọt đậm đà tự nhiên, nên nếu tần cho trẻ nhỏ có thể không cần thêm gia vị. Thuốc bắc ngâm với nước sạch khoảng 10 đến 15 phút rồi rửa lại. Nấm hương ngâm trong nước ấm khoảng 20 phút cho nở mềm. Nếu dùng hạt sen khô, ngâm với nước ấm khoảng 1 đến 2 giờ cho hạt mềm. Cà rốt gọt sạch vỏ, tỉa vài đường dọc theo thân, rồi cắt thành những lát vừa phải. Khi cắt ra, cà rốt sẽ có hình bông hoa, giúp món ăn đẹp mắt hơn. Không nên cắt quá mỏng, vì khi tần, cà rốt dễ bị mềm nát. Nấm hương, thuốc bắc và hạt sen sau khi ngâm đều được rửa sạch rồi để ráo nước. Cho phần thuốc bắc xuống đáy bát. Tiếp theo, xếp một lớp ngải cứu lên trên. Cho thêm một ít ngải cứu vào phần bụng chim để mùi thơm thấm đều từ bên trong. Sau đó, đặt 2 con chim bồ câu ngay ngắn vào bát. Rải hạt sen và nấm hương vào những khoảng trống xung quanh. Cuối cùng, xếp những lát cà rốt hình hoa lên trên để món ăn có màu sắc đẹp hơn. Cho một lượng nước vừa đủ vào nồi, đặt sừng hấp sao cho nước nằm dưới sừng. Đặt bát chim vào giữa nồi rồi đậy kín nắp. Khi nước sôi, hạ xuống lửa vừa và tần cách thủy khoảng 60 đến 70 phút. Trong lúc tần, hạn chế mở nắp để nhiệt không bị thoát ra ngoài. Khi mở nắp, chim bồ câu đã chín đều, hạt sen mềm bùi và cà rốt vẫn giữ được hình đẹp. Bày món ra cùng một ít trái cây là đã có một phần ăn vừa đẹp mắt vừa hấp dẫn. Hạt sen chín bùi, nấm hương thơm, ngải cứu hòa cùng thuốc bắc nhưng không quá nồng. Thịt chim chỉ cần kéo nhẹ là tách ra, bên trong mềm ẩm và vẫn giữ được vị ngọt tự nhiên. Món chim bồ câu tần nên dùng khi còn nóng sẽ thơm ngon hơn. Chúc các bạn thực hiện thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên đăng ký kênh. Ở video tiếp theo mình sẽ chia sẻ thêm một món ăn đơn giản nhưng rất bổ dưỡng cho cả gia đình.